Hôm nay thực sự là đến buổi tổng kết năm học của trường quốc tế AMI, mình thực sự rất là xúc động bởi vì quy mô cũng rất là hoành tráng mà các bé biểu diễn. Nói chung là mình cảm thấy là các bé đã cố gắng rất là nhiều. Cái tiêu chuẩn về hạnh phúc thì là một trong những tiêu chuẩn mà AMI đáp ứng được, thực sự là chạm được đến rất đông đảo các vị phụ huynh. Bởi vì đến với ngôi trường này nhỏ xinh thôi nhưng thực sự nó là một cái mái nhà cho các con có thể lớn lên một cách an toàn, ấm áp trong tình yêu thương của các cô. Các thầy các cô ở đây luôn có một cái điều gì đó rất là gần gũi và làm cho bố mẹ cảm thấy là tin tưởng và khiến cho bố mẹ thực sự xúc động khi mà nhìn thấy cái sự lớn lên, sự trưởng thành của các con gắn liền với AMI, với cái ngôi nhà thứ hai này và với cái sự chăm sóc rất là tận tình của các thầy các cô. Cảm thấy rất là hạnh phúc khi con được lớn lên và được trưởng thành cùng với các bạn và các cô ở đây.